mỗi nước mỗi khác với phức tạp. Để đường đi là cũng nhiều, đi qua thành phố, đi qua rừng, đi qua các quốc gia. Nhưng mà giờ được anh Báo anh giúp đỡ cái giấy tờ như thế tốt rồi. Giờ lại được thêm anh Giáp tới để chỉ đường nữa thì con rất là hạnh phúc, rất là tốt đẹp, rất là cảm ơn. Xin chào tất cả các bạn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Thì sau cái tập vừa rồi mình đăng lên là muốn phát tâm trợ duyên cho sư Minh Tuệ đi bộ hành từ Việt Nam qua Ấn Độ. Thì ngay sau vài tiếng thì mình đã được thông tin những người thân trong gia đình của sư Minh Tuệ thì đã liên hệ với mình và cũng đã đồng ý là để mình cùng hỗ trợ sư trong hành trình mà rất dài và gian nan sắp tới. Thì hiện nay là mình đang có mặt ở Huế và mình đang trong hành trình là bây giờ mình sẽ đi xe từ Huế lên Gia Lai để gặp sư đây. Và hôm nay thì như các bạn đã biết thì những cái thông tin trên mạng thì có một anh tên là anh Báu, thì anh cũng đã gặp trực tiếp sư và sư cũng đã đồng ý là để anh Báu cùng đi với sư ấy. Và ngày mai thì khi mà mình lên Gia Lai thì mình và anh Báu sẽ gặp nhau ở trên đó, và sau đó là mình và anh Báu sẽ cùng đi vào nói chuyện trực tiếp với sư. Mình cũng không biết cảm giác của mình lúc này như thế nào nữa. Một cái cảm giác là nó khác xa so với những cái hành trình đi khám phá của mình và Thảo từ trước đến nay các bạn ạ. Mình đã từng đi rất nhiều nơi sâu xa, nhưng mà cái nơi này là nơi ở Gia Lai mà sư đang ở đây thì là một cái gì đó rất là khác lạ, đưa mình đến một cảm giác rất là khác lạ các bạn ạ. Ok, thì không để các bạn chờ lâu nữa thì mời tất cả các bạn cùng với mình lên trên Gia Lai để gặp sư Minh Tuệ nhá. Chúng ta cùng đi thôi. Chỗ này là bến xe ở trong Huế các bạn ạ. Từ Huế lên Gia Lai thì không có chuyến bay và kiểu như là phải bay qua cảnh ở Hà Nội hoặc Hồ Chí Minh ấy. Nên bọn mình có chọn phương thức là sẽ đi xe giường nằm để lên trên Gia Lai các bạn ạ. Thì bay được nữa. Ngoài với Thảo không bay được nữa rồi các bạn. Như những cái hành trình ở nước ngoài khác thì bọn mình cũng bay từ châu lục này sang châu lục khác. Rồi trước kia là cũng đi bộ hết nước này đến nước khác các bạn ạ. Và Thảo cũng là, ai theo dõi lâu thì chắc cũng biết là Thảo cũng là một cái người đi bộ rất là giỏi đây. Đi bộ từ thời ở Việt Nam này sang Ấn Độ, Nepal này. Rồi sau đó mà sang những cái vùng đạo hồi như là Pakistan hay Afghanistan thì châu Phi thì mình thấy nguy hiểm quá. Nên là bữa đấy là mình có đi một mình và Thảo ở nhà để gọi là đợi mình xong cái quãng đường gian nan đấy các bạn. Thì không biết là Thảo có cảm nhận sao khi mà biết tin sư Minh Tuệ là đồng ý để cho chồng đi cùng sư trong cái chuyến hành trình sắp tới. Đấy là một cái chuyến mà bọn mình đã từng trải qua rồi đúng không? Đấy thì không biết là Thảo cảm nhận sao? Đầu tiên là Thảo đã theo dõi thầy cũng khá là lâu và Thảo cũng là một trong những người con của Phật. Nói chung là một trong những người Phật tử đi theo dõi và cũng theo những cái người mà tu hành đấy, thì Thảo rất là kính phục và rất là nể. Khi mà sáng nay thì biết cái tin gọi là thầy đã phản hồi lại và có anh Báu gọi điện thoại trực tiếp cho Giáp á. Một nửa thì Thảo cũng vui, nhưng một nửa cũng hơi buồn và lo lắng về sau này, tại vì sắp tới nếu như mà Giáp đi á thì Thảo sẽ là cái gì chăm con một mình đó. Thì Thảo đang tính là nói là để, nói chung là đó là cũng là một cái duyên của Giáp, tại vì Giáp đã từng trải qua cái hành trình đi bộ này rồi và bản thân Thảo cũng như vậy. Thảo biết được là trên đường nó sẽ gặp những cái khó khăn gì và những cái thử thách nào để dành không chỉ là cho Giáp và kể cả là thầy nếu như thầy đi bộ. Và nghĩ là sẽ có một người nào đó mà nếu như đồng hành cùng thầy và hướng dẫn để mà giúp đỡ thầy á, thì nó sẽ an toàn hơn và nó sẽ dễ dàng hơn. Tại vì thật sự đi ra nước ngoài á, với những cái nước châu Á là mọi người nghĩ rất là dễ, nhưng mà đi bộ thì không hề dễ. Tại vì mình là con gái, mình đã từng đi bộ như vậy cùng Giáp và mình biết những cái gì khó khăn ở trên đường. Hàng ngày là phải kiếm được cái chỗ để mà có đồ ăn và kiếm cái chỗ để ngủ
rất là khó khăn, và chưa kể là gặp người này người kia, và kể cả là gặp cái thời tiết mà không may mắn dành cho mình nữa. Thì nói chung là phải đối đầu và phải gọi là như là ta sẵn sàng với tất cả mọi thứ. Thì Thảo nghĩ là đây cũng là một cái duyên của Giáp, và Thảo cũng nghĩ là Thảo nên ủng hộ Giáp để Giáp đi, là cái đầu tiên. Cái thứ hai nữa, nếu như mà sau này Thảo mà cũng có cơ hội bế con đi đường để mà có một cái hành trình khác của hai vợ chồng, thì Thảo nghĩ là Thảo cũng nên có một cái kế hoạch riêng cho mẹ và con khỏe khoắn, và sẽ lên một cái kế hoạch khác đi du lịch trải nghiệm, đi bộ quay trở lại. Thì mình cũng khi mà sáng biết thông tin của những người thân trong gia đình của Sư và cũng như là anh Báu nói riêng thì cũng có liên hệ cho mình, và sáng nay mình cũng rất là mừng. Khi mà vừa mở mắt ra thì mình thấy mọi người gọi điện thế, mình thấy là rất là mừng các bạn ạ. Tại vì đây là một cái phát tâm của mình, như tập trước mình rất là mong muốn để có thể cùng đi để hỗ trợ thầy. Thì cái điều bước đấy thì sau một đêm ngủ dậy là mình rất là mừng, và khi biết tin đấy là mình chia sẻ ngay với cả vợ mình là Thảo đây. Và cũng rất là may mắn nữa khi mà vợ mình cũng rất là ủng hộ về cái quyết định mà sẽ trong sắp tới là đi hỗ trợ thầy cho chuyến bộ hành từ Việt Nam sang đến Ấn Độ. Đấy. Nói chung là sẽ có những cái khó khăn mà chắc chắn là hai vợ chồng phải tự chia sẻ với nhau. Cái đầu tiên là sẽ có con nhỏ, và cái thứ hai nữa là mỗi người sẽ đánh bắt một cái trách nhiệm riêng. Thì Thảo nghĩ là nếu như đã đồng hành thì tất nhiên phải chia sẻ và phải hiểu được là cái gì đang là cái quan trọng và cái cần thiết đó. Thì trong khoảng thời gian sắp tới mà Thảo sinh thì Thảo chỉ hy vọng là sẽ có Giáp đồng hành bên cạnh, nhưng mà sau đó thì chắc là Thảo nghĩ là Thảo cũng đủ mạnh mẽ, đủ gọi là như vậy đó, kiên nhẫn để chờ để Giáp được đi. Ok, thì không biết nói gì hơn nữa, thì hai vợ chồng mình và vợ mình là Thảo đây cũng rất là háo hức để có thể là tới trực tiếp để nói chuyện với thầy các bạn ạ. Thì bây giờ bọn mình đang trong quá trình là đợi xe để tới Gia Lai đây các bạn. Thì tầm sáng mai, hôm nay mình 3 giờ chiều rồi, thì tầm khoảng 3 giờ sáng mai là mình sẽ có mặt ở Gia Lai các bạn nhé. Ok, hẹn các bạn một lát nữa thì trên xe, và ngày mai gặp hành trình gặp Sư Minh Tuệ cùng với Giáp và Thảo nhá. Đằng sau của mình đây là biển hồ ở Pleiku đấy các bạn. Mình đã tới đây từ rạng sáng ngày hôm nay, thì bây giờ là mình đang ngồi ở đây để đợi anh Báu ra đón về chỗ nhá, nhà của Sư Minh Tuệ và gặp Sư Minh Tuệ đấy các bạn. Thời tiết trên này Gia Lai thì cũng tối là đi đường khá là lạnh các bạn nhé. Nhiệt độ giờ 16-17 độ thôi. Đây, các bạn thấy mình mặc bộ quần áo lạnh này đây. Biển hồ Pleiku, thời tiết rất là đẹp, không quá lạnh và kiểu như là có nắng vào ban ngày ấy. Đến đây cảm tưởng không khí rất là thư giãn. Khi mà mình gặp anh Báu thì chắc là cái đoạn này mình sẽ xin phép là không quay các bạn ạ, và đi vào trong nhà chỗ Sư ấy. Thì mình không biết là mình có quay không, thì nếu mà quay mình sẽ quay cho các bạn coi. Nhưng mà hiện nay thì hôm nay thì một lát nữa thôi mình sẽ gặp Sư Minh Tuệ và sẽ gặp trực tiếp Sư các bạn ạ. Để có gì một lát nữa mình sẽ cập nhật thêm cho các bạn biết nhá. Ok. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Bạch Sư là con tên là Lê Khả Giáp, thì con cũng đã từng có trải nghiệm đi bộ qua 13 nước trên thế giới. Nên là hôm nay thì con biết Sư là cũng có mong muốn là đi sang Ấn Độ. Nên là hôm nay thì con có đến đây thì con cũng rất có mong muốn là phát duyên là con muốn đồng hành cùng với sư trong cái hành trình từ Việt Nam qua đến đất Phật của Ấn Độ này. Thì con đến đây con muốn xin phép Sư ạ. A Di Đà Phật. Vâng, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Con thưa anh Giáp là con thì cái tâm nguyện là đi sang Ấn Độ với một cái bộ hành, nhưng mà anh Giáp tới xin đi như thế. Con thì chưa biết đường. Con hôm bữa là cái nguyện hạnh là
đi Ấn Độ mà không biết đường chỉ đường, thì hôm trước là có anh báo là làm thủ tục giấy tờ với lại đường xá là mình không biết. Nên là con rất cần người hiểu rõ về thủ tục giấy tờ, về làm cơ sở pháp lý để đi qua các nước cho nó dễ điều kiện xuất nhập cảnh của mỗi nước mỗi khác ấy phức tạp. Để đường đi là cũng nhiều, đi qua thành phố, đi qua rừng, đi qua các quốc gia. Nhưng mà giờ được anh báo, anh giúp đỡ cái giấy tờ như thế tốt rồi. Giờ lại được thêm anh Giáp tới để chỉ đường nữa thì con rất là hạnh phúc, rất là tốt đẹp, rất là cảm ơn, cũng mong. Nhưng mà cái đây là anh Giáp phải hoàn toàn tự nguyện. Chứ con cũng không có ép, nếu mà không được thì thôi, chứ con cũng không có nói nài nỉ phải kêu bảo anh Giáp tới đâu. Anh Giáp đi thì chỉ được tới chỗ nào thì con cũng đều hạnh phúc vui vẻ, và cũng cảm ơn anh Giáp. Tốt đẹp. A Di Đà Phật. Con cảm ơn sư rất là nhiều. Hôm nay rất là hữu duyên các bạn. Hôm nay mình đã được gặp sư Minh Tuệ tại Gia Lai đây. Thì qua một hành trình rất là dài của mình và Thảo đi từ Huế lên trên này rồi đấy, thì gặp được sư đây thì nói chung là mình thấy rất là hữu duyên và may mắn. Ok, giờ chắc là mình sẽ quay trở lại ở Gia Lai và mai mình sẽ đi Huế. Nay là mình đã quay trở lại Huế các bạn ạ. Thì khi mà đúng bây giờ đến đây là mình cũng ngồi lại được ở phòng này, thì mình cũng chia sẻ các bạn một chút là cái cảm nhận của mình khi mà bước vào trong chỗ mà nơi mà sư đang ngồi ở đấy ấy. Thì sư kiểu đang ngồi thiền, ngồi gọi là ngồi ngủ các bạn. Thì cảm xúc của mình rất là bồi hồi. Mình đã theo dõi sư, là biết sư là qua trên mạng là nhiều ấy các bạn. Nghe những câu chuyện của sư nói này, nghe những cái lời mà rất là gần gũi về những đời sống thường ngày để giúp cho cuộc sống mỗi người là nhẹ nhàng hơn đấy các bạn, là tạo ra cái niềm vui hơn đấy. Và đến khi mà trực tiếp gặp sư thì mình thấy là rất là bồi hồi như vậy. Và mình cũng rất là vui khi mà được chính từ sư là đã đồng ý cho mình và cũng như là anh Báu, hai anh em là có thể là hỗ trợ sư trên cái hành trình mà bộ hành từ Việt Nam qua tới Ấn Độ này. Đấy, một cảm xúc rất là vui. Thì trong cái thời gian vừa rồi là mình cũng chưa có kịp cập nhật cho các bạn trên YouTube hay là cũng như trên Facebook, thì tại vì mình cũng lên Gia Lai rồi mình lại đi về các bạn. Mình và Thảo thì cũng hai vợ chồng là đi xe lên thì cũng gặp thời tiết nó cũng mấy hôm nay cũng hơi mệt một tí, nên là hôm nay mình mới gọi là đăng lên YouTube để chia sẻ cho các bạn cái tin này. Đó. Mình sẽ đồng hành cùng với cả sư trong chuyến hành trình bộ hành từ Việt Nam qua tới Ấn Độ này và cả anh Báu nữa. Xem quá là nhiều những cái hình ảnh của sư đi, nào là đi bộ trên đường này, chân đất này, rồi chân bị chai sạn này, nắng mưa thì cũng không có đội mũ này, rồi chỉ có một cái tấm y che thân lên thôi. Thì khi mà lên Gia Lai các bạn, cái hôm qua mình lên đấy là thời tiết trên đấy là có đợt không khí lạnh tràn về ấy. Thì mình thấy là vào đấy thì thấy sư ngồi một mình trong vậy, cũng ngủ một mình ở trong cái gọi là ngồi một mình trong cái góc ấy. Thì mình cảm tưởng cũng có một cái cảm xúc rất là thấy thương sư các bạn ạ. Thương sư ở cái là một cái dáng vẻ rất là gầy gò, mà bây giờ hiện nay có cái sư là cũng đã gọi là hơn trước một chút rồi, nhưng mà nhìn sư bên ngoài vẫn rất là gầy các bạn ạ. Thì thấy cũng rất là thương. Một cái dáng vẻ gầy gò và để muốn là học tập về Phật Pháp. Đó thì mình thấy rất là xúc động. Thực sự là rất là xúc động các bạn. Bây giờ mình cũng miêu tả cũng không biết là các bạn có hiểu qua một phần được không, nhưng mà nhìn sư cũng dân dã bình thường thôi các bạn. Và đấy, thì khi mà ngồi nói chuyện với sư đấy thì sư cứ ngồi trong cái bóng tối như vậy đấy. Cái chỗ sư ngồi thiền và ấy đấy là cũng rất là ít điện ở trong. Thì mình ngồi với sư là qua một cái kiểu ánh sáng nó mờ mờ ảo ảo vậy á. Cái lúc mà ngồi trên tảng đá ấy, mình có hỏi sư thế là sư ơi, tí sư ngủ ở đâu? Thì sư lại chỉ sang một cái góc mà ở bên phải các bạn, là có một cái nền đất đấy. Sư ngồi trong góc, ở góc vườn sư ngồi ngủ đấy các bạn. Thì đúng là thấy rất là thương sư và thấy có gì đó rất là xúc động. Một con người cũng bình thường thôi, gọi là người trần mắt thịt bình thường thôi, mà sư muốn học theo kiểu tu làm cho con người là bỏ bớt tham sân si đi các bạn.
Đấy thì nói qua câu chuyện này đấy thì mình cũng muốn thông báo các bạn đấy là hành trình sắp tới của mình sẽ mình và anh Báu sẽ hỗ trợ sư trong cái chuyến bộ hành tới Ấn Độ đấy, một cái chuyến hành trình rất là gian nan và vất vả các bạn ạ. Thì đây là một cái chuyến đi xa và cũng không đơn giản, một cái hành trình rất là dài và nhiều cái trông go các bạn ạ. Đặc biệt là sư cũng là một người bây giờ là ở Việt Nam, đặc biệt ở Việt Nam mình rất là nhiều người biết đấy, nên là cái chuyến hành trình cũng phải cẩn trọng đo lường một tí để cho an toàn cho bản thân mình cũng như anh Báu và sư là đi cùng. Khi mà Myanmar các bạn, ở Myanmar đấy là cái thời 2016, 2017 nó cũng chưa có nội chiến phức tạp như bây giờ ấy. Mà bữa đấy mình đi bộ đã thấy nguy hiểm rồi các bạn. Đi vào nhà người dân là người ta đâu có cho mình ở đâu. Bữa đấy mình cũng đi ăn nhờ ở nhờ kiểu ít tiền đấy các bạn. Vào nhà người dân người ta đến nỗi mà người ta sợ, đến nỗi mà không cả dám cho mình là ở lại nhà người ta nhé các bạn nhé. Cái người chủ là người ta rất là thân thiện, người ta muốn, nhưng mà ở nơi đấy thì nhiều cái nó phức tạp đấy các bạn, nhiều kiểu sắc tộc nó phức tạp, nó thế này thế kia ấy. Nên người ta cũng lo thế này thế kia ấy. Nói chung là cũng rất là khó khăn, hành trình là phải cân nhắc từng tí một, nó không biết cái gì nó đang chờ đón các bạn ạ. Thì hôm nay mình đã gọi là tận mắt chứng kiến là sư ngoài đời như thế nào các bạn ạ. Thì cảm giác của mình thấy sư rất là gần gũi và có gì đó là rất là không biết nói sao đó. Nó rất là gần gũi các bạn ạ. Thảo cũng là cái người mà đã từng đi bộ với mình cũng qua rất là nhiều nước này, thì Thảo cũng phải hiểu cái hành trình đi bộ rất là gian nan đúng không? Bản thân Thảo thì cũng là một trong những là nữ trải nghiệm đi bộ. Thảo đã từng đi cùng với Giáp cũng khá là dài, trong hơn 2 năm, và đi cũng đi qua 3 nước, Việt Nam rồi Ấn Độ rồi Nepal, và cũng trải nghiệm rất là lâu cùng Giáp về cái chuyến đi bộ đó. Nhiều khó khăn trên đường, và không chỉ là bản thân Thảo là dành cho người phụ nữ, mà đặc biệt cho những người mà đàn ông á, dù có mạnh mẽ, có khỏe và có cái ý chí kiên cường, rất kiên cường á, thì cũng phải đôi lúc cũng phải ngồi lại để suy nghĩ, và nói chung là ngồi lại để mà nhìn lại bản thân nữa. Với những cái khó khăn mà đã xảy ra trên đường mà Thảo đã từng nhìn thấy, đã từng trải nghiệm qua, thì thật sự nếu như mà Giáp muốn quay lại đi bộ thì Thảo cũng không có mấy happy cho lắm, tại vì thực ra rất là cực khổ mọi người ạ. Với những cái gì mà đã trải qua như vậy á, thì mình tin chắc là Giáp cũng đủ cái kinh nghiệm, đủ cái từng trải, đủ cái sự kiên nhẫn, và nói chung là cái sự hiểu biết của Giáp có thể giúp cho thầy một cách dễ dàng để mà vượt qua từ Việt Nam sang Ấn. Thảo bây giờ thực sự là cũng bầu rất là to rồi các bạn. Bây giờ bọn mình đã tới gần tháng thứ 8 rồi, chỉ còn hơn tháng một chút nữa thôi là em bé gấu chào đời rồi các bạn. Thì đấy các bạn, như thấy Thảo vừa nãy là Thảo cũng nói là không vui, tại vì hồi trước khi mà lần đầu tiên mình đi bộ cũng vậy, mình ít tiền này, bố mẹ mình khi mà nhìn thấy cảnh con đi bộ ngoài đường rồi nắng nôi, tiền không có rồi đi ra nước ngoài, mình cũng chia sẻ là hồi xưa mà khi mà mình không biết đâu nhá, nhưng mà khi mà đi về rồi mẹ mình không nói đâu, nhưng mà những người xung quanh hàng xóm nói ôi, thằng Giáp này thời xưa mà nó đi bộ qua như thế mà mẹ nó xem ở nhà mẹ nó cứ khóc tu ở nhà thôi. Đây là những người mà xung quanh, người thân trước đây của mình ấy, và bây giờ cũng thế. Thì đặc biệt là tâm lý của bà bầu cũng vậy, lại càng nhạy cảm hơn, càng lo lắng nhiều hơn các bạn ạ. Nên là mình cũng phải để sau sinh khi mà em bé cứng cáp một chút thì mới gọi là tiếp tục bắt đầu cái hành trình mà rất là lớn này các bạn. Cũng hoan hỷ để mà chờ đợi, có nghĩa là để cho Thảo có thể là sinh đẻ một cách dễ dàng, cùng có ba bên cạnh, có nghĩa là có chồng bên cạnh. Thì nói chung là hai vợ chồng cũng phải sắp xếp, và chắc chắn là trong cái khoảng thời gian sau khi sinh thì Giáp sẽ chuẩn bị cái hành trình này và đi bộ hành cùng với thầy. Thì bản thân Thảo thì Thảo cũng phải tự chuẩn bị cho tâm lý cho bản thân mình để mà có thể tự chăm sóc con một mình trong một khoảng thời gian.
Trên hành trình đấy sắp tới thì cũng phải rất là dài và xa, cũng phải gặp rất là nhiều điều mà cũng cần phải lo các bạn ạ. Hồi xưa thì mình đi một mình và không ai biết ở nước ngoài thì nó là cái câu chuyện khác. Nhưng mà bây giờ như các bạn biết là sư rất là nhiều người biết tới, và thực sự là mình đang lo ngại cái chuyện mà khi mà sư đi thì sẽ rất là nhiều người tới chẳng hạn đó. Thì mình cũng hy vọng là đấy, thì sau một thời gian khi mà vài tháng nữa đi này thì anh chị cô chú là gọi là sao nhỉ, mong mọi người ủng hộ và mong mọi người theo dõi cái hành trình này trên video, chứ ví dụ như đừng cố gắng đi theo, hay là đừng cố gắng gọi là tập trung đông người, tại vì nó rất là ảnh hưởng. Đúng rồi. Thật sự là mọi người rất là lo lắng, kể cả là Thảo ở nhà, Thảo cũng lo lắng cho Giáp và lo lắng cho những người đi cùng. Tại vì để mà thực hiện một cái nhiệm vụ và thực hiện một cái ước nguyện để mà giúp thầy đi thì cũng đã lên cái tâm nguyện đó rồi, nhưng mà để có hoàn thành mà có tốt đẹp thì cần phải có sự giúp đỡ của tất cả mọi người. Tại vì giống như mọi người đã biết thì thầy có rất là nhiều người muốn gặp và theo thầy, nhưng mà mọi người hãy suy nghĩ kỹ càng để mà theo dõi cái hành trình này bằng cách là ủng hộ dùm thầy để thầy có thể vượt qua và theo dõi cái hành trình này, thay vì là gặp trực tiếp, tìm nơi và tập trung lại đông đúc để gây ảnh hưởng tới chuyến đi và ảnh hưởng tới một cái đất nước khác. Thì mọi người hãy theo dõi bằng cái video mà mình cũng đang cố gắng là để Giáp chia sẻ một cách gọi là chân thật nhất về những cái gì mà Giáp đang trải nghiệm và chuẩn bị trải nghiệm cùng thầy, cho mọi người có thể nhìn thấy một cách chân thật nhất. Rồi. Thì các bạn đã theo dõi những cái trải nghiệm của mình và Thảo đi khắp nơi trên thế giới rồi đấy. Thì mình luôn là gọi là sao nhỉ, là cái người mà mong muốn là chia sẻ những cái gì thật nhất, những gì mà nó chân thật giản dị nhất đấy các bạn. Sư cũng là người bình thường và người trần mắt thịt bình thường, và là cái người đang học tu thôi các bạn. Thì sư cũng phải là nhiều người cứ kiểu như là thần thánh hóa, thì mình thấy là đó là cái điều mà không nên các bạn ạ. Bữa trước mà thấy thầy cũng nhận là tội thật, cũng đi không phải hàng ngàn người ấy nhở, hàng ngàn người đi theo thì đúng là thấy là rất là cái vấn đề đấy là lo lắng nhất các bạn. Ok, thôi thì đấy, tập này là mình cũng thông báo cho các bạn biết rồi đấy. Thì hẹn anh em sau khi mà em bé gấu chào đời là mình sẽ đi cùng sư, mình và anh Báu sẽ đi cùng sư để hỗ trợ sư trong cái hành trình mà bộ hành từ Việt Nam qua Ấn Độ này thành công mỹ mãn nhất. Và một cái điều quan trọng nhất nữa là cũng phải nhờ chính anh chị cô chú khán giả quý Phật tử hay là những người ở đây đang xem đây, thì hãy thương sư mến sư một cách lịch sự, không lịch sự thì không đúng đâu, một cách đúng đắn các bạn ạ. Hãy thương sư mến sư, quý sư một cách đúng đắn, không mù quáng, và hãy để cho sư có thể là tọa nguyện cái hành trình đi bộ này bằng cách là ok, có thể xem qua này thôi cũng được, đừng có nhất thiết là phải đi đến tận nơi gặp sư rồi đi cùng sư làm cản trở cái hành trình sắp tới của sư. Ok, thì tập này mình thì xin phép kết thúc ở đây nhỉ. Thì các bạn đừng quên like và đăng ký kênh hay kênh mình để đón chờ những trải nghiệm mới nhất của mình cùng với cả sư đi trong chuyến bộ hành này nhá. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn tập sau.